Cương kia ngự ở trên tường, mì đâu đậm vị ngon dường như ta. Xưa thơm nức mũi cả nhà, nay gâu đỏ mới đậm đà thêm ngon. Này nha, sợi mì được tẩm ướp nước mắm cá cơm, cùng hành phi một nắng, hòa quyện súp tôm chua cay. Đã thơm ngon, nay thêm đậm đà. Thêm đậm đà phải không? Mì gấu đỏ mới, đã thơm ngon, nay thêm đậm đà.